Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món trứng cút lộn xào me dừa nhé. Bây giờ mình sẽ đem cái phần trứng cút lộn này đi luộc nhé. Các bạn luộc nước sôi từ 7 cho đến 8 phút nhé. Sau đấy bắt đầu mình bóc vỏ ra. Phần trứng cút luộc này sau khi mà mình bóc vỏ ấy, mình lăn qua một lớp bột năng nhé. Các bạn phủ đều bột năng lại. Sau đầu mình đem đi chiên vàng. Sau khi chiên xong thì mình vớt ra để ráo ấy. Mình cho khoảng tầm 50g me khô này và cho thêm 100ml nước sôi vào nhé. Các bạn dầm để cho cái phần me nó tiết ra cái phần nước chua ấy. Xong rồi mình lọc qua dây. Mình thu được khoảng tầm 60g nước cốt me nhé. Bây giờ mình phi thơm hành khô này, cho 20g hành khô vào phi thơm. Khi nó vàng vàng dậy mùi thì bắt đầu mình cho thêm 60g đường, 60g nước cốt me, 60g nước mắm và 10g ớt băm này. Một thìa tương ớt Hàn Quốc nhá, để tạo màu ấy. Nếu mà không có thì các bạn thể thay bằng tương ớt bình thường cũng được. Mình đun cho tới khi hỗn hợp nó hơi sánh sánh thì bắt đầu mình đổ cái phần trứng cút đã chiên vào. Sau khi đã rim được 50 phút thì bắt đầu mình cho thêm 20g dừa nạo vào. Rồi bắc ra nhá. Thành phẩm của mình nhá, mình cho thêm một chút hành phi lên trên và một chút lạc rang để tạo cái độ béo.